Be Nature là gì? Be Nature là vợ dùng chồng vui. Đồng thời á là cải thiện và tăng kích thước vòng một, nhưng mà một cách an toàn, tự nhiên và hiệu quả. Và cuộc đời mình thay đổi hẳn từ khi sử dụng Be Nature này. Bên cạnh sản phẩm tốt, hiệu quả thì Thu còn được đội ngũ chăm sóc khách hàng ở bên công ty. Họ cũng rất là nhiệt tình, hỏi han thường xuyên trong suốt quá trình mà Thu sử dụng sản phẩm. Và Thu thấy cái điều này là một cái điều mà không phải là bên nào họ cũng có thể làm được như thế. Và mình đã thoát led một cách ngoạn mục. Không có gì hạnh phúc hơn khi mà được tự tin soi mình trong gương và diện những cái bộ bikini đi biển. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái bí quyết giúp làm tăng size và săn chắc vòng một nha. Đó chính là cái sản phẩm kẹo Be Nature. Thì đây là cái sản phẩm thần thánh mà thời gian qua Ngọc đã và đang sử dụng, Be Nature nha mọi người. Đây là cái sản phẩm tăng vòng 1 mà ngoài công dụng tăng vòng 1 ra thì em nó còn giúp cho mọi người là đẹp da. Những cái chị em nào mà bị khô hạn thì cũng có thể cải thiện được luôn nha mọi người. Bình thường Ngọc mặc cái size áo ngực 36 thì bây giờ phải đổi lên size áo ngực 37 á mọi người. Thì Yến sử dụng Be Nature này được 3 tháng rồi. Mọi người có thể thấy là cái vòng một của Yến đã được cải thiện rõ rệt hơn và mụn không còn nữa, vết thâm đang mờ dần đi và làn da bây giờ đã trắng sáng và khỏe hơn rất là nhiều. Cảm thấy rất là buồn và chán nản, cũng không dám diện những cái bộ đồ sexy hay gợi cảm hay gần gũi chồng, cũng không còn tự tin nữa, và mình đã quyết định dùng sản phẩm Be Nature.